Thế thì không cần nữa, nhưng mà Niệm Niệm ơi, cái thứ này cháu gỡ được từ trên người Tần Cảnh Tu, mà cũng gỡ được từ tay ta luôn. Sao vừa nãy cháu còn để nó bò lên người ta thế? Tại nó hôi quá trời luôn. Ha ha ha, trước đây Tần Cảnh Tu là bảo bối của nhà họ Tần, giờ thì thành cái gai trong mắt cả nhà rồi. Tôi không cười nữa, mọi người đừng nhìn tôi như thế. Cười một cái cũng phạm pháp à? Giờ nhà họ Tần đang bị ám khí bùa vây, sáng nay còn đang rối ren chưa xong kìa, mà ông còn mặt mũi ngồi đó mà cười. Nhà họ Tần các người kiếm đâu ra món đồ cổ nhỏ này vậy? Lại còn là đồ đồng xanh nữa chứ. Đó chắc phải là đồ cổ từ mấy ngàn năm trước rồi nhỉ. Cái này phải gọi là văn vật mới đúng. Tôi cũng không biết nữa. Thứ này đúng là hiếm có thật đấy. Nhà ai có đồ đồng xanh mà chẳng đem đi cất kỹ chứ? Sao nó lại ở trên người thằng Tu được? Niệm Niệm, cháu có biết tại sao cái thứ này lại ở nhà họ Tần không? Cháu biết chứ, phải hỏi em trai thôi. Nhóc con, mau khai thật đi. Thứ này từ đâu mà ra? Hồi đó có phải nhóc đã nói dối không? Nói xem hôm đi leo núi đó rốt cuộc là thế nào? Ông nội, con bị ngã thật mà. Thật hơn cả vàng 10 luôn. Ông nội, con không lừa ông đâu. Không tin ông cứ hỏi Niệm Niệm xem. Đúng không đại ca nhỏ? Đúng là có ngã. Chỉ ngã một cái mà gặp phải mấy thứ này sao? Tần Cảnh Tu, con mà không nói là ta hỏi Niệm Niệm đấy. Con nói mà cha. Hôm đó con lăn xuống dưới núi thật. Nhưng hôm đó con có gặp 3 người trên núi. Người nào? Lúc con về. Sao không kể với nhà là gặp người lạ? Con cũng không biết 3 người đó là ai. Họ ăn mặc rách rưới lắm, nhưng giọng nói là người nơi khác. Với lại ai cũng đeo ba lô, còn mang theo mấy dụng cụ kỳ quái lắm. Con chưa từng thấy bao giờ luôn. Lúc con gặp 3 người bọn họ, họ còn hỏi thăm con đường lên núi đấy. Nói rồi. Cháu rành đường núi sau nhà lắm, leo từ nhỏ đến lớn mà. Cháu cũng bản lĩnh đấy, nhưng mà gan to thật. Bé tí thế này mà dám đi leo núi một mình. Người ta còn chưa bắt cóc cháu đi là may đấy. Họ không quan tâm người sống đâu. Nghĩa là sao? Ông nội, để cháu nói cho ông nghe. 3 người đó là những kẻ trộm mộ. Họ cứ tưởng cháu là đồ ngốc, nghĩ cháu không hiểu, nhưng cháu nghe thấy hết. Họ đang tìm lăng mộ gì đó. Xong cháu thấy tò mò quá. Cháu cũng đâu biết trộm mộ là gì, nên cháu cứ thế bám đuôi họ lên núi dạo một vòng. Họ có thể đào được bảo vật từ dưới đất lên luôn. Cháu nói cứ như chuyện cổ tích vậy. Đừng bảo là món đồ đồng kia cũng là đào từ dưới đất lên đấy nhé. Đúng vậy. Cháu đào à? Cháu tự tay đi đào cùng mấy người đó sao? Cháu không đào, cháu không có xẻng. Cháu cũng định đào rồi đấy, nhưng họ chẳng có dư cái xẻng nào cả. Cả nhà họ Tần đều thở phào nhẹ nhõm. Đào mộ người khác chẳng khác gì quốc mả tổ tiên. Đó là việc làm thất đức. Nhưng cháu cũng đâu có ngồi yên. Họ không cho xảng thì cháu cũng đâu thể đứng nhìn. Cháu liền tự tay đào luôn. Cháu dùng tay không đào đó. Cháu đào nó lên thật sao? Đúng vậy, ông nội thấy cháu giỏi không? Giỏi cái đầu cháu ấy. Thằng danh này, sao không học điều tốt hả? Dám đi đào mộ người khác. Ta thật muốn tác động vật lý cho cháu một trận. Ta hỏi cháu, nửa kia của món đồ này đâu? Nửa kia à? Lúc đó nó cũng ở đó mà. Thế sao bây giờ chỉ có một nửa? Cháu mau nhớ lại cho kỹ xem. Lúc đó nửa kia đã đi đâu rồi? Với lại hồi đó cũng không thấy cháu mang về. Sao tự dưng giờ nó lại ở trên người cháu? Lúc cháu đào được nó có màu vàng đất. Cháu cứ tưởng là hòn đá bị bùn bọc lại thôi, nên là cháu vứt nó đi rồi. Vứt xong con lại đào tiếp, nhưng mà chẳng đào thêm được gì nữa. Vẫn đang đào thì tự nhiên 3 người kia đột nhiên biến mất. Ông nội không biết lúc đó con sợ hú hồn đâu. 3 người sống sờ sờ mà vèo cái biến mất tiêu. Lúc đó con đã ngồi khóc rất lâu đấy, sợ đến mức run lẩy. 7 giờ chạy thục mạng về.
Chắc là lúc đó con chạy gấp quá. Dưới chân dẫm phải thứ gì đó. Trượt chân một cái là lăn xuống sườn núi luôn. Chuyện sau đó thì mọi người đều biết rồi. Vậy là từ sau khi cháu vứt tượng đồng nhỏ đi, cháu không bao giờ nhìn thấy nó nữa à? Không ạ, con cũng không biết tại sao nó lại ở trên người mình. Liệu có khả năng nào là lúc đó cảnh tu trượt chân dẫm trúng không phải là đá, mà chính là cái tượng đồng nhỏ đã vứt đi? Trong lúc bị vứt, tượng đồng nhỏ đã bị vỡ làm đôi. Một nửa lăn theo cảnh tu xuống dưới, vừa vặn đè ngay dưới người thằng bé, rồi hòa nhập vào cơ thể nó luôn. Còn về nửa còn lại, tân cảnh tu hoàn toàn không biết nó ở đâu. Đúng là như vậy à, nó bảo lúc đó bị dẫm trúng, còn bị kéo lăn mấy vòng liền. Vừa mở mắt ra đã thấy ở trong người anh ấy rồi. Chẳng lẽ tượng đồng sát khí này thù hằn gì Tu Nhi sao? Không phải đâu à, tại vì nó chỉ còn một nửa, lại được dòng si dâu của nhà họ Tần nuôi bấy lâu, nên nó không thể rời khỏi nhà họ Tần được. Vì nó không tự khống chế được sát khí phát ra, phải đợi nó hồi phục hoàn toàn mới kiểm soát được ạ. Ý con là giúp tượng đồng nhỏ tìm thấy nửa còn lại, ghép lại là có thể mời nó rời khỏi nhà họ Tần sao? Đúng rồi, chuẩn luôn ạ. Vậy nửa còn lại đang ở nhà họ Quý ạ? Nó nói như vậy đó. Tính ra Tần cảnh tu nhặt được một nửa, nhà họ Quý nhặt được một nửa, đều là một nửa như nhau. Sao Tần cảnh tu lại bị ngơ, mà nhà họ Quý lại không sao nhỉ? Trước đây có vận may của chị gái lang thang nuôi dưỡng, nên nhà họ Quý mới không sao. Nhưng mà nhà họ Quý không cần chị ấy nữa rồi, nên anh lớn đã ngắt nó đi luôn. Chẳng trách nhà họ Quý mấy năm nay luôn bình an vô sự. Hóa ra thực sự là do Quý Lạc Ly trấn áp luồng sát khí đó, nên mới không để nhà họ Quý gặp họa. Nghĩ cũng đúng thôi. 2 năm nay sức khỏe Quý Vân Thần ngày một yếu đi. Nếu Quý Lạc Ly không rời khỏi nhà họ Quý, biết đâu Quý Vân Thần đã không đăng xuất rồi. Nhưng giờ Quý Vân Thần đã ra đi thật rồi. Tiêu Thừa Hy còn đuổi cả Quý Lạc Ly đi nữa. Nhà họ Quý sắp tới chắc chắn sẽ thảm hơn cả nhà họ Tần. Nhà họ Quý sắp phá sản rồi, vợ con ly tán cả rồi. Chú ơi, con no quá đi mất. Ông già này, ông đứng xa ra chút đi, đừng có lại gần Niệm Niệm quá, coi chừng ám mùi lên con bé. Ông nội, con đã tắm rửa thơm tho rồi. Không có hôi đâu Niệm Niệm ơi. Có phải là do con ăn no quá không? Chú Vân ơi, con vừa buồn ngủ vừa no quá. Cũng đâu thấy Niệm Niệm ăn gì đâu nhỉ? Chắc là do ăn nhiều kẹo quá đây mà. Không phải đâu, Niệm Niệm có thể hút sát. Thanh đồng, tượng voi nhỏ trong tay con bé không ngừng tỏa ra sát khí, chắc là đều bị Niệm Niệm hút hết vào người rồi, nên con bé mới thấy no đấy. Thế này chẳng phải là quá nghiêm trọng sao? Niệm Niệm này, nếu nhà họ Tần cứ bị sát khí bao vây mãi thì sẽ thế nào hả con? Thì đều biến thành đồ ngốc hết đó ạ. Người nhà họ Tần ngoài cửa, người nhìn tôi nhìn người. Chỉ có Tần cảnh tu là đang vui vẻ ngoài sân, hăng say đá bóng. Thằng bé đó cứ như có sức lực dùng không hết vậy, chạy nhảy tung tăng, trông rất có tinh thần. Tượng thanh đồng bị hỏng rồi, sửa xong là sẽ không tỏa sát khí nữa đâu. Sửa thế nào thì Niệm Niệm có cách nha. Sao Niệm Niệm lại hiểu chuyện đến thế chứ? Để bản thân khó chịu vì quá no thì biết làm sao. Chú ơi, chúng mình đi bày sạp bán hàng đi, để kiếm thật nhiều tiền luôn nha. Bày sạp á? Những luồng sát khí này còn hút vào rồi vẫn có thể nhả ra được, ngay cả khi như vậy. Niệm Niệm có thể giúp ông bà, các chú dì anh chị chữa bệnh đó ạ. Sửa cổ vật đó, Phó Tiêu Chủ thấy chưa? Niệm Niệm biết sửa cổ vật đó nha. Trời đất ơi, hôm nay đúng là mở mang tầm mắt. Nửa tiếng sau,
Niệm Niệm tìm một chỗ rộng rãi trên phố, bắt đầu bày sạp hàng nhỏ. Sửa cổ vật đây, mau đến sửa cổ vật đi nào. Niệm Niệm gọi mấy tiếng liền. Người đi ngang qua chỉ nhìn một cái rồi lắc đầu bỏ đi. Chú nhỏ ơi, sao không có khách nào hết vậy? Niệm Niệm ba, chú thấy là cái sạp này của mình hơi bị kén khách. Cháu xem người ta toàn bán bánh bao, mì sủi cảo. Mình lại đi sửa cổ vật. Dân thường lấy đâu ra nhiều cổ vật thế chứ? Nhưng Niệm Niệm đừng có vội. Come on, không sợ muộn. Lát nữa chắc chắn sẽ có khách tới thôi. Phó Tiêu vừa nói xong, có vài cô gái đi ngang qua, đứng trước sạp nhìn Phó Tiêu rồi cười thầm. Các chị ơi, đây là chú nhỏ của em. Đẹp trai cao giáo lại phong độ. Từng đi lấy nền bắn súng cực chuẩn luôn. Ái cha, lại còn là quân nhân nữa. Nhìn vóc dáng này xem, nhìn là thấy đầy sức mạnh rồi. Có cả cơ ngực nữa kìa, cái mặt còn cực phẩm hơn cả cái dáng. Nghe con bé nói chưa? Người ta là thiếu gia nhà giàu đó. Trời ơi, vừa đẹp trai vừa có tiền. Em thích quá đi mất. Các em gái à, cháu gái tôi giỏi lắm đó. Biết sửa cổ vật đấy. Các em có thể vào ủng hộ một chút. Trời ơi, đến cái giọng cũng trầm ấm thế. Nghe cuốn xỉu luôn. Anh đẹp trai ơi, có thiếu vợ không? Thiếu chứ, thiếu chứ. Chú nhỏ của em hiện đang độc thân đó nha. Ai sửa cổ vật sẽ được tặng một cái ôm từ chú nhỏ nè. Phó Niệm Niệm, chú biết ngay là cháu tốt với chú nhất mà. Chú nhỏ ơi, mama. Ê ra, em gái nhỏ à, chị xem chiếc vòng này của em nè. Đây là món quà bà nội truyền lại cho em đó. Nhưng em thấy nó có một vết nứt nhỏ. Bé có sửa được không? Được chứ ạ. Vậy bé cứ sửa đi nha. Chị đi ôm nam thần đây. Thiếu nữ giao chiếc vòng cho Niệm Niệm, rồi quay sang nhìn nam thần Phó Tiêu. Cho em ôm một cái với, em cũng tới đây. Em có miếng ngọc bội bị mẻ một góc này. Trời đất, em nhớ ra rồi. Cha em có cái gối ngọc da bào bị nứt. Mẹ em còn có một chiếc kim bộ dao nữa cơ. À, mượt lừ luôn. Tượng đồng nhỏ Niệm Niệm ôm trong tay, tỏa ra sát khí ngùn ngụt. Nó điên cuồng hút lấy hút để. Hút xong thì dùng đôi tay nhỏ sờ sờ món đồ này. Rồi đến món đồ cổ kia. Hễ là món đồ nào được cô bé chạm vào đều được khôi phục như lúc ban đầu. Đồ vỡ cũng sửa được luôn kìa. Em gái nhỏ, em đỉnh quá đi. Những người vốn đang vây quanh Phó Tiêu lại chuyển sang vây lấy Niệm Niệm, không ngớt lời khen ngợi cô bé. Chẳng mấy chốc, trong chiếc hộp trước mặt cô bé đã đầy ắp những tiếng leng keng. Phen này phát tài rồi. Niệm Niệm cũng biết kiếm tiền rồi nè. Chú nhỏ ơi, đi thôi nào. Cháu mời mọi người ăn một bữa thật thịnh soạn. Niệm Niệm, cháu giúp chúng ta tìm tần cảnh tu. Giờ lại để cháu mời cơm thì ngại quá. Ngại gì mà ngại chứ à? Chúng ta đi thôi. Chú nhỏ ơi, tiền hôm nay có vị thịt cá nè. Thơm quá đi, chúng ta ăn ở quán này nhé. Được thôi. Gọi món nào, món này, lấy hết luôn. Còn muốn ăn bánh bao bự nữa. Á, con không quỳ nữa đâu. Chân con quỳ đến tê dại luôn rồi. Cha ơi, con muốn về nhà. Sao bà nội và chú ba không đến cứu chúng ta? Lại để người nhà họ kế bắt nạt cha con mình thế này sao? Lão gia, phu nhân, người nhà họ Phó đến rồi. Cha ơi, chắc chắn là chú ba và mọi người đến cứu con rồi. Con đã nói rồi mà, họ làm sao có thể bỏ mặc con chứ? Con dù gì cũng là cháu ruột nhà họ Phó. Tiểu Tiêu, sao em lại đến đây? Cái gì mà để em đến? Là tự em muốn đến đấy chứ. Không phải mẹ và chú ba phải em tới sao? Anh nghĩ nhiều rồi. Tần thủ trưởng, tần sứ trưởng, tần tiểu công tử. Bé ngoan, có muốn ông nội bế cháu ngồi một lát không? Bé ngoan, cháu cười gì thế? Ông nội, cháu thấy mặt của ông quý trắng bệch ra rồi kìa. Đúng là khá trắng thật. Chắc là bị dọa cho khiếp rồi. Ông nội, lát nữa mặt của ông ấy còn trắng hơn nữa đó. Tại sao? Vì có một kẻ ngáo ngơ. Cha ơi, chân con không chịu nổi nữa rồi. Nếu còn quỳ nữa thì con... Phó Vân Thương,
Hôm nay nếu con gái ông không làm lễ kết ấn, minh hôn, thì hai cha con đừng hòng rời khỏi nhà họ Quý. Tiêu phu nhân, con gái tôi đã quỳ lạy con trai bà rồi. Xin lỗi cũng đã xin lỗi rồi, bà tốt nhất đừng có ép người quá đáng. Phó nhị gia vì ông là làm sai chuyện, thì chỉ cần xin lỗi là xong sao? Nếu không bà còn muốn thế nào? Tôi muốn Phó Vân Nhi phải làm lễ minh hôn cho con trai tôi. Không được, Tiêu phu nhân hãy tìm người cao tay hơn đi. Phó nhị gia không sợ nhà họ Quý chúng tôi đưa lên báo sao? Tiêu phu nhân, bớt lấy chuyện đó ra đe dọa tôi đi. Tôi phải cứu con gái mình trước. Giữa gốc cây lớn thì mát mẻ quá nhỉ. Chuyện Phó Vân Thương gây ra, nhà họ Phó phải gánh hết. Phó Tiêu, Tiêu Thành Tây định đăng báo đấy. Cậu phải ngăn lại đi chứ. Ngăn gì chứ, anh hai là anh hai, anh ba là anh ba. Không thể để chuyện sai trái của kẻ họ Phó kia đều bắt Phó Đình Châu phải gánh vác. Nhà họ Phó chẳng phải chưa chia gia tài sao? Hôm qua chưa chia không có nghĩa là hôm nay không chia. Một khi chia gia sản, việc Phó Vân Thương làm cứ để ông ta tự gánh. Ông ta muốn mất mặt thì đó là việc của ông ta. Tôi sẽ đi đăng báo. Bà nội ơi, đăng báo không được động đến tên bà ba con đâu nhé. Phó Đình Châu là gia chủ họ Phó. Phó Vân Thương làm sai mà ông ta không thèm quản. Tôi cứ thích đăng tên Phó Đình Châu đấy. Ai làm sai cơ? Là lúc đó á. Ba con không có sai đâu. Tôi việc gì phải nói với con nhóc 2 tuổi rưỡi như cô chứ? Cô thì biết cái gì? Ai bảo ba cô là gia chủ họ Phó làm chi? Cô nghĩ tại sao Phó Vân Thương lại kiêu ngạo như vậy? Chẳng phải vì có ba cô chống lưng phía sau sao? Đăng đi, cứ đăng đi. Nếu đăng tên bà ba con rồi thì đừng hòng giải minh hôn cho đại ca nhé. Phó Niệm Niệm, cháu vừa nói cháu có thể giải minh hôn sao? Niệm Niệm bà không đăng tên Phó Đình Châu nữa đâu. Cầu xin cháu giúp Vân Thần giải minh hôn được không? Không đăng nữa, không đăng đâu. Bà tuyệt đối không đăng. Bà đăng tên Phó Vân Thương. Bà cũng không dám đăng tên ba cháu đâu mà. Vốn dĩ chuyện này là do con gái Phó Vân Thương gây ra. Bất kể họ Phó có giàu hay không, Phó Vân Thương cũng chẳng liên quan gì đến Phó Đình Châu cả. Niệm Niệm đừng khóc nữa. Sắc mặt con bé tốt hơn rồi kìa. Mây đen tan đi hết rồi, bầu trời lại khôi phục vẻ trong xanh rồi kìa. Con bé này không lẽ là con gái cưng của ông trời sao? Giải được ạ, nhưng không phải bây giờ đâu nhé. Phải đợi đến tối nha. Tại sao phải là buổi tối? Thất đức quá. Chú nhỏ ơi, bây giờ Niệm Niệm cũng có thể giải cho đại ca. Chỉ là một chị gái khác sẽ gặp họa mất thôi. Đứa con gái ngốc nhà họ Tư đó, đương nhiên buổi tối thì sẽ không làm hại ai rồi. Vậy thì chờ chút, nghe lời Niệm Niệm nha. Bà nội, bà mở to mắt thế kia là đang trêu con hả? Phó Niệm Niệm, cái đồ danh con này cố tình kéo dài thời gian là muốn làm gì? Tôi nói cho cô biết nhé. Bây giờ cô đi giải cho con trai tôi ngay lập tức. Nếu không tôi đuổi sạch các người ra khỏi đây. Bà nội muốn hòng biến không? Biến gì? Biến siêu to khổng lồ hả? Để con tặng mọi người vài bí mật động trời của mấy gia tộc nhé. Niệm Niệm, bí mật động trời của nhà họ Quý mà hôm qua cháu nói, có phải là vụ hòng biến mà cháu vừa kể không? Đúng rồi. Thế bà nói thử xem nhà này có gì nào. Đâu ra mơ to đùng. À không, có bí mật gì, chỉ cần cháu nói ra, bà sẽ không đuổi cháu đi nữa. Con có thể ở lại ăn đồ ngon nữa. Được ạ. Bà ơi, bà có muốn có con trai không? Bà muốn chứ? Đúng à, anh trai làm rơi giấy rồi, bà còn muốn con trai không? Bà có thể sao? Từng này tuổi rồi. Được mà, bà có rồi đó. Đương nhiên là được rồi. Có rồi, ý cháu là bà có thai rồi sao? Phu nhân, bà có tin vui rồi. Trời ơi, đúng là lộc trời cho khi về già mà. Đây là hỷ sự lớn của nhà họ Kề chúng ta. Này con bé kia, nể tình hôm nay nhà ta có hỷ sự, chỉ cần cháu giúp Vân Thần kết âm hôn, sau này hai nhà Kề đến Phó cứ qua lại như bình thường. Bà sẽ không thù hằn nhà họ Phó nữa.
Nhưng chuyện đăng báo bà vẫn phải làm. Nhưng theo ý cháu, chỉ đăng tên Phó Vân Thương thôi. Bà với nhị phòng nhà họ Phó. Cháu nên thấy may mắn vì nhà họ kế có hỷ sự. Nếu không bà sẽ không để nhà họ Phó yên đâu. Bà ơi, chúng ta đang hóng đâu ra mơ mà. Bà đừng có nói mấy lời to tát làm gián đoạn chứ. Chúc mừng bà nha. Bà có tận 8 đứa con trai luôn đó. Cháu nói bao nhiêu đứa? 8 đứa, bà mang thai 8 luôn sao? Bà thực sự mang thai 8 đứa con trai sao? Trời ơi, bà đúng là quá may mắn rồi. Lúc trước khi mang thai Vân Thần, bà ấy đã chuẩn bị ròng rã suốt 2 năm. Năm đó cũng công khai và bí mật tìm đủ loại bác sĩ để kiểm tra, điều dưỡng cơ thể. Nhiều bác sĩ đều bảo bà ấy là thể chất khó mang thai. Tin vui là bà có 8 đứa con trai. Tin buồn là cả 8 đứa đều không phải bà đẻ ra. Cháu nói cái gì? Cháu nhắc lại lần nữa xem. Bà có 8 đứa con trai nhưng không phải bà đẻ. U là trời, cái đơ ra mân này chấn động hơn cả tưởng tượng luôn. Tốt nhất là ông hãy giải thích cho rõ ràng. Thật ra là ông nội còn có một bà nội khác ở bên ngoài, bao gồm cả chuyện đó nữa. Bà ta đã sinh được 8 người con trai. Một lần sinh 4, sinh 2 lần lận đó. Chị Bình nói 8 người con trai đó tính theo vai vế thì đều là con của bà nội kia. Kỳ Hải Sinh, những gì Phó Niệm Niệm nói có phải là thật không? Kỳ Hải Sinh, ông có người đàn bà khác ở bên ngoài sao? Vân Trần không phải là con độc nhất nhà họ Kỳ sao? Vân Trần vẫn còn 8 người anh em nữa ư? Phu nhân, bà nghe tôi giải thích đã. Cha tôi từng tìm đại sư xem cho nhà họ Kỳ. 100 năm trước đại sư nói nhà họ Tiêu có số vượng phu. Cưới người họ Tiêu thì nhà họ Kỳ tiền đồ vô lượng, con cháu đầy đàn. Nhưng điều kiện là Kỳ Hải Sinh không được nạp thiếp. Một khi nạp thêm vợ lẽ, sẽ phá hỏng mệnh vượng phu của họ Tiêu, gây bất lợi cho nhà họ Kỳ. Ông giải thích đi, ông giải thích xem nào. Tôi muốn biết sự thật. Có phải ông có 8 đứa con trai ở bên ngoài không? Phải, thưa phu nhân. Tôi cũng là vì hương hỏa nhà họ Kỳ thôi. Bà cũng biết tình hình của Vân Trần rồi đó. Nếu tôi không nuôi đàn bà ở ngoài thì hương hỏa nhà họ Kỳ sẽ đứt đoạn mất. Nhưng rõ ràng lúc đầu ông đã hứa với cha là tuyệt đối không nạp thiếp. Nay chỉ vì hương hỏa nhà họ Kỳ mà ông dám làm trái di nguyện. Kỳ Hải Sinh, không phải là tôi không sinh được. Ông muốn có con, muốn có hương hỏa, tôi cũng có thể sinh mà. Tại sao ông phải lén lút làm mọi chuyện sau lưng tôi? Phu nhân, sức khỏe bà thế nào mà bà không tự biết sao? Nếu bà mà sinh được thì bao nhiêu năm qua của chúng ta đâu đến mức chỉ có mỗi mình Vân Trần. Chỉ vì hương hỏa mà ông lừa dối tôi. Chỉ vì tôi không may mắn mà ông tìm một con đàn bà may mắn khác ở ngoài. Ông hoàn toàn không coi bà chủ nhà họ Kỳ này ra gì cả. Chẳng phải chỉ là muốn có con trai thôi sao? Tôi không sinh được, nhưng tôi có thể nuôi. Quý Hải Sinh, ông muốn 8 đứa con trai đó được nhận tổ quy tông một cách danh chính ngôn thuận thì phải được bà nội quý gia này gật đầu cái đã. Ông bằng lòng, nhưng 8 đứa trẻ đó có bằng lòng không? Chỉ cần ông đồng ý yêu cầu của tôi có thể cho phép 8 đứa trẻ đó quay về quý gia. Bà có yêu cầu gì? Bỏ mẹ giữa con. Không phải ông chỉ muốn có người nối dõi sao? Vậy thì mang mấy mụn con đó về đây. Quý gia rộng lớn thế này, chẳng lẽ không nuôi nổi 8 đứa con trai sao? Nhưng còn người đàn bà bên ngoài kia, tôi tuyệt đối không để ả bước vào quý gia dù chỉ một bước. Ngoài ra, tôi còn muốn biết rốt cuộc là loại hồ ly tinh nào ở bên ngoài mà lại khiến ông có thể mặc kệ di nguyện của cha mình. Quý Hải Sinh sững sờ, ông không muốn sao? Ông ta ấy hả? Tất nhiên là không muốn rồi. Bà có biết tại sao ông ta không muốn không? Tại sao hả chú nhỏ? Để con nói nhỏ cho chú nghe nhé. Người gì xinh đẹp bên ngoài của ông nội là ai? Bé ngoan, đừng có nói nhỏ. Đừng chỉ kể cho mỗi Phó Tiêu nghe chứ. Vui một mình sao bằng vui cùng nhau. Niệm Bảo, người đó là ai vậy? Là em gái của bà nội đó ạ. Tiêu Vân Vân, Tiêu Thừa Hy có một em gái tên Tiêu Vân Vân. Nghe nói lúc trẻ là một tài nữ. Chỉ là sau khi chị gái kết hôn, Tiêu Vân Vân không mấy khi lộ diện nữa. Con bé đang nói ai cơ?
Tiêu Vân Vân, người đàn bà bên ngoài của ông là em gái tôi. Có phải là Vân Vân không? Ông nói đi, Quý Hải Sinh công. Sao ông có thể đối xử với tôi như vậy? Hai kẻ gian phu dâm phụ các người. Sao các người có thể đối xử tệ bạc với tôi như thế? Còn nữa. Đúng rồi chú nhỏ à, chú phải nghe cho kỹ nhé. Vụ đo ra mưa siêu to khổng lồ này con phải kể hết mới được. Chú Tần đây thực sự rất muốn nghe đấy. Còn gì nữa bà nói hết ra cho tôi. Nếu bà không nói ra được, tôi tiễn bà đi luôn đấy. Con còn biết năm đó nhà họ Tiêu muốn hứa hôn cho ông nội. Không phải bà đâu nha, mà là bà dì bên ngoài của ông nội đó. Phó Niệm Niệm, cháu nói cho rõ ràng xem. Cái gì mà người nhà họ Tiêu gả cho tôi không phải Tiêu Thừa Hy? Dạ, người có số vượng phu đó chính là người gì bà tìm thấy. Bà nội họ tôi đã cướp phu quân của người gì đó. Bà còn đẩy gì ấy xuống hồ nữa. Bà ấy, hu. Mày câm mồm ngay. Mày đúng là đồ yêu quái nhỏ. Tao tác động cho mày bay màu luôn. Niệm Niệm. Tiêu Thành Hy, cái đồ già khú kia. Bà dám tác động con bé à? Phó Tiêu, đừng nóng này. Hạ Hóa, không hạ nổi một chút nào luôn. Chú nhỏ, con không sao mà. Chú đừng giận nữa nhé. Mặt đỏ bừng hết lên rồi kìa, sao lại bảo không sao? Thật sự là không sao mà. Chú nhỏ, dưa này con vẫn chưa hóng xong đâu. Chú nhỏ cứ để con hóng nốt chỗ dưa này đi mà. Vẫn chưa hóng xong à? Đúng vậy. Không được nói nữa. Tiêu Thành Hy, bà đã giấu tôi chuyện gì? Tôi không có. Câu Niệm Niệm vừa nói lúc nãy có ý gì? Bà tưởng tôi không nghe ra chắc. Năm đó nhà họ Tiêu đích thân tới cửa, nói là muốn liên hôn với nhà họ Quý. Nhưng lúc đó, cha bà đã đưa một bản bát tự ngày sinh, đã được cha tôi xem qua. Nói đó là mệnh vượng phu hiếm có, nên cha tôi mới đồng ý. Những chuyện này bà đều biết rõ đúng không? Bà hãy nói thật cho tôi biết. Tờ bát tự mà cha bà mang tới, có phải là của em gái bà đến Tiêu Vân Vân không? Không phải, là của tôi. Bát tự cha tôi đưa ra chính là của tôi. Nếu đã là của bà, đã bảo là số vượng phu, đã bảo là đa tử đa phúc, thế bà có được cái nào không? Quý Vân Thần là do tôi sinh ra đó. Sau khi cưới tôi, nhà họ Quý, tình hình bây giờ tốt hơn năm xưa nhiều rồi. Chẳng phải tất cả đều là do tôi mang lại sao? Sinh ra một đứa con bệnh tật, ông nói đây là đa tử đa phúc. Nhà họ Ký bây giờ phát lên như diều gặp gió. Chẳng lẽ không phải vì nhận nuôi anh Ly sao? Người mang lại vận may không phải bà, người vượng phù cũng không phải bà, ngược lại Tiêu Vân Vân cô ấy. Bà câm miệng, cấm bà nhắc đến cô ta. Cô ấy là em gái tôi đấy. Ký Hải Sinh, ông cũng nhận tâm xuống tay được sao? Lúc tiểu thư, cầu xin cô nói ra tất cả những gì cô biết đi. Tôi muốn biết rõ rốt cuộc có ẩn tình gì. Lúc tiểu thư, chỉ cần cô nói cho tôi biết sự thật. Cô muốn gì cũng được. Niệm Niệm vẫn không nói gì, tập trung cắn hạt dưa. Lúc tiểu thư, không phải cô muốn tiền sao? Tiền, đúng rồi. Lúc tiểu thư, tôi sẽ cho cô thật nhiều tiền. Chỉ cần cô nói ra sự thật. Nhiều là bao nhiêu à? Ký Hải Sinh cũng không biết phải nói bao nhiêu, đành bảo nhân viên mang ngay một tờ giấy ra, rồi ký tên đóng dấu sẵn vào đó. Lúc tiểu thư muốn bao nhiêu có thể tự viết bấy nhiêu. Chú Út ơi, con có tiền rồi nè. Thần kỳ quá đi. Muốn bao nhiêu là tờ giấy này biến ra được sao? Ái chà, hóng xong đơ ra mơ là có tiền rồi. Đúng vậy. Tốt quá, cháu biết mọi người đều thích hóng đơ ra mơ mà. Vậy thì cùng hóng thôi. Nãy cháu nói đến đâu rồi nhỉ? Cô nói người được chỉ định hôn sự không phải Tiêu Thừa Hy, mà là Tiêu Vân Vân. Con nói Tiêu Thừa Hy đã đẩy Tiêu Vân Vân xuống hồ. Đúng, ông nội chỉ nhớ tốt thật đó. Vậy sau khi Tiêu Vân Vân rơi xuống hồ thì sao? Sau đó hả, Tiêu Vân Vân được cứu lên rồi. Nhưng Tiêu Vân Vân bị ốm một trận rất nặng, nằm trên giường suốt mấy ngày liền. Bà ta nhân lúc cô ấy hôn mê liền đi tìm cha mình, khóc lóc một hồi lâu, còn đòi tự đăng xuất nữa. Tự đăng xuất, Niệm Niệm nói rất hăng say, leo xuống từ trong lòng Phó Tiêu, bắt đầu màn biểu diễn nhỏ của mình trên mặt đất. Cứ thế này nè.
Niệm Niệm tìm một sợi dây, quấn một vòng quanh cổ mình. Lưỡi thè ra một bên, mắt nhắm tịt lại. Con bé diễn cảnh bà nội Tô treo mình trong phòng. Cái đó gọi là gì nhỉ? Nghĩ quần, đúng rồi. Chính là nghĩ quần đó. Sau đó cha của bà nội cứu bà ấy xuống. Rồi bà nội còn đòi đâm đầu vào tường. Cha bà nội lại cứu được bà ấy. Con hỏi bà nội là có chuyện gì. Bà nội bảo là bà ấy thích ông đó. Trước khi cưới tôi chưa từng gặp bà ấy mà. Bà ấy thích gì ở tôi chứ? Thích ông giàu đó. Cha bà nội bảo định gả gì cho ông. Còn nói gì có số vượng phu nữa. Nhưng bà nội cứ đòi đăng xuất mãi không xong. Mẹ bà nội mới nói với cha bà nội không cho gì gả cho ông nữa, mà để bà nội gả cho ông. Mẹ bà nội còn bảo là phải biến bà nội thành người vượng phu đó. Với cả con còn biết bà nội với dì không chung một mẹ đâu nhé. Sau đó cha bà nội đồng ý. Nhưng tội nghiệp dì quá đi. Mẹ bà nội đi nói với dì. Lúc đó dì đang bệnh rất nặng, rồi bị bà nội đưa về vùng quê. Sau đó cha bà nội nói với nhà ông nội rằng người có số vượng phu là bà nội. Nhưng không phải đâu nha. Người vượng phu là gì cơ? Thế sau này Tiêu Văn Văn sao lại gặp Quý Hải Sinh? Sau đó mấy năm trôi qua, dì từ quê trở về. Dì vẫn chưa lấy chồng. Rồi ông nội tình cờ gặp dì trên phố. Ông nội vừa gặp đã yêu dì luôn. Dù sao ông nội cũng thích mấy cô trẻ đẹp mà. Ông nội còn tặng dì bao nhiêu là hoa. Về đến nhà ông nội nhớ dì lắm. Có một lần uống rượu xong, hai người liền làm cái gì ấy nhỉ? Con bé vỗ vỗ vào ấm trà nhỏ. Ấm trà nhỏ giả bộ ngủm luôn. Cảnh này trẻ em không nên xem. Đúng là 18 cộng rồi. Niệm Niệm, Tiêu Văn Văn đó không biết. Quý Hải Sinh là anh rể mình sao? Biết chưa à, dì ấy cố ý tiếp cận ông nội mà. Lục tiểu thư, vậy nên Tiêu Văn Văn mới là người vượng phu lại đông con cháu. Đúng không? Đúng vậy ạ. Tiêu Thừa Hy, cô đúng là một mụ đàn bà độc ác. Tôi độc ác thì ông cũng chẳng tốt đẹp gì đâu. Vốn dĩ nhà họ Quý đã không có vận khí đó, còn muốn lấy vợ vượng phu. Giờ thì lấy nhầm người rồi. Dù sao vận thế nhà họ Quý cũng đã định đoạt. Giờ ông biết sự thật thì đã sao? Tôi có thể bỏ cô, rước Văn Văn vào cửa đường đường chính chính. Đã bằng này tuổi rồi, cô ta vào cửa cũng không thể làm chính thất. Cho dù có bỏ tôi, thì tôi cũng từng là chính thất. Đừng quên cô ta vượng phu ích tử. Dù làm thiếp cũng mạnh hơn cô gấp 100.000 lần. Lục tiểu thư, nếu tôi rước Văn Văn về, vận thế nhà họ Quý có chuyển mình được không? Chuyển á? Ông hỏi cháu có nhận hay không kìa. Quý Hải Sinh sợ không lấy lòng được Niệm Niệm, lập tức lấy tờ giấy đáng giá liên thành này nhét thẳng vào bàn tay nhỏ của Niệm Niệm. Thôi được rồi, cháu nhận vậy. Ông mơ đẹp quá nhỉ. Con đòi chuyển vận. Vận khí nhà ông đã bị phá nát rồi. Hết sạch rồi. Dù có lấy bao nhiêu vợ cũng chẳng còn vận khí đâu. Tại sao chứ? Văn Văn chẳng phải có mệnh vượng phu nhiều con sao? Đúng vậy, nên nếu nhà họ Quý lấy cô ấy, ghi tên vào gia phả họ Quý, chẳng phải sẽ mang lại phúc đức cho họ Quý sao? Bà nội nói đúng đó ạ. Chỉ có người vợ vượng phu cưới đầu tiên mới có thể giúp nhà họ Quý khai chi tán diệp, tăng thêm phúc lộc. Vụ đàn bà độc ác, làm ông đầy tức bay màu rồi. Đều tại cô hại nhà họ Quý. Ha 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 ha. Đáng đời, các người đáng đời lắm. Anh trai, từ giờ tôi sẽ bỏ vợ. Bà cút ngay khỏi nhà họ Kỳ cho tôi. Không, tôi không đi. Tôi còn có con trai mà. Tôi phải ở bên cạnh con tôi. Kỳ Hải Sinh vốn định ném Tiêu Thừa Hy ra ngoài, nhưng khi nhìn thấy linh cữu của Kỳ Văn Trần, ông không muốn ở trước mặt con trai cùng Tiêu Thừa. Khi gây gổ quá khó coi, đến tối, khi màn đêm buông xuống, Niệm Niệm bắt đầu chuẩn bị giải minh hôn cho Kỳ Văn Trần. Như vậy là được rồi, tất nhiên. Đại ca ca đã không sao rồi. Hôn ước coi âm không còn tính nữa.